Những ký ức về Hà Nội sao mà đẹp đẽ mà bình yên đến thế? Phải chia tay với một điều gì đó đã gắn bó với mình, ai không cảm thấy nuối tiếc? Cái nỗi buồn ấy ám ảnh, cái khoảnh khắc ấy trái tim đã cồn cào và trong lòng cuộn sóng. Với tôi, kỷ niệm có khi như đã cũ kỹ và rêu phong, nhưng cũng có khi mới chỉ là như năm tháng của ngày hôm qua. Có lẽ cảm xúc đã khiến ta không còn phân biệt nổi thực tại hay quá khứ. Những người con Hà Nội, ai không có một tuổi thơ Hà Nội trong tâm hồn? Ai không có một kỷ niệm Hà Nội trong trái tim? Và ai không tin rằng một ngày mình sẽ trở về gặp lại cố nhân xưa? Nhưng mảnh đất ấy đã nuôi dưỡng tuổi thơ, tâm hồn và giọng hát của tôi. Tôi đã cảm nhận được tâm hồn của một Hà Nội xưa trong những ngày sống xa mảnh đất có quá nhiều kỷ niệm ấy. Hà Nội và tôi là những đêm lang thang nơi từng con phố nhỏ, để rồi nỗi buồn thấm sâu vào từng cơn gió, cất lên thành tiếng thở than của sông Hồng. Trải qua nhiều sóng gió, khổ đau và vui sướng được mất của một kiếp người, với những khắc khoải trên bước đường trần cùng những ngọt bùi đắng cay, có lẽ chúng ta cũng muốn một lần được trở về với giấc mơ của một thời thơ ấu, với ngõ nhỏ, phố nhỏ, nhà tôi ở đó. Nơi tôi sinh
Hà Nội. Ngày tôi sinh một ngày bỏng cháy, ngõ nhỏ phố nhỏ nhà tôi ở đó. Đêm nằm nghe trong gió tiếng sông Hồng thở.